Đấy là bác cũng nói là cái kinh nghiệm cái cá nhân đấy. Các cô các chú cũng có nghe nói ngày trước là bác đã làm phụ bếp chứ không chưa được là bếp. Làm phụ bếp này. Lúc đó bác là một vong quốc nô mà làm phụ bếp cho thực dân Pháp. Công việc thì rất là vất vả, từ 5 giờ sáng đến 9-10 giờ tối, mà là rửa những cái son nó lớn cao hơn người, phải bắt ghế lên, mình cu chun vào thế này mà rửa. Thế nhưng bác cứ học được, bác học được văn hóa, bác học được chính trị. Bởi vì sao? Là bởi vì bác có quyết tâm. Nói mà cái dù sớm trước 5 giờ là phải bắt đầu làm, thì trước 5 giờ bác dậy viết mấy chữ, thường là viết đầu chỉ viết 5 chữ thôi, rồi sau chừng vài ba tháng thì viết 10 chữ. Thí dụ khi bác học tiếng Anh viết 10 chữ vào tay đấy, thế là vừa làm vừa học tối, thế là thuộc được 10 chữ. Mà một ngày 10 chữ, 10 ngày 100 chữ, một tháng là 300 chữ, một năm là khá rồi đấy. Mà chỉ có chí thôi làm được. Est-ce que vous pensez, Monsieur le Président, qu'il y a une solution militaire à la guerre du Sud-Vietnam? Non. Parce que vous savez que le peuple Vietnam, c'est un. Et le pays du Vietnam, c'est un. Les Américains ont fait une guerre d'agression, comme qui dit, c'est une guerre non déclarée. Et, comme vous savez aussi, vous avez pu lire dans la presse, n'est-ce pas, bien mondiale, que plus la guerre prolonge, plus les Américains et leurs valets, n'est-ce pas, comment dire ça, s'enliser, et plus ils supportent des échecs, comme vous savez récemment.